Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Ở cuối tập trước, sau khi Tần Mục được Hoàng đế phong làm môn sinh của thiên tử thì kỳ thi lại tiếp tục diễn ra. Kỳ thi diễn ra căng thẳng, kéo dài đến tận buổi chiều. Đặc biệt, đối với sĩ tử đại học, sự cạnh tranh còn khốc liệt hơn với tỷ lệ trăm người chọn một để vào Thái học viện. Trong số các sĩ tử tiểu học chỉ còn lại 5 slot. Tư Vân Hương là sĩ tử Hàn môn duy nhất thành công vượt qua kỳ kiểm tra, 4 người còn lại đều xuất thân từ danh môn vọng tộc. Điều này khiến Tần Mục nhận ra rằng dù sĩ tử con nhà nghèo có nỗ lực đến đâu thì sự hạn chế về tài nguyên cũng làm cho họ khó lòng cạnh tranh với con cháu danh môn. Hắn lo ngại rằng nếu tình trạng này tiếp diễn, giới cao tầng của Duyên Khang Quốc sẽ bị thao túng bởi các thế lực danh môn vọng tộc và tông phái, dẫn đến sự bất ổn và sụp đổ của đế quốc. Sau khi kỳ thi kết thúc, Tần Mục với tư cách là sĩ tử Thái học được sắp xếp nơi ở tại sĩ tử cư. Ở đây được trang bị đầy đủ tiện nghi và người hầu hỗ trợ. Trong quá trình quan sát cấu trúc hùng vĩ của Thái học viện với nhiều cung điện, tòa tháp đan xen, Tần Mục đặc biệt chú ý đến Thiên Lục Lâu, nơi cất giữ kinh thư bí mật của các tông phái khắp đế quốc. Đang trong lúc hắn chăm chú quan sát thì thiếu niên tổ sư bất ngờ xuất hiện và hỏi cảm nhận của Tần Mục về Duyên Khang Quốc. Nghe vậy, hắn lập tức bày tỏ sự xung kích rất lớn khi chứng kiến sự hưng thịnh của quốc gia, với đạo pháp thần thông được áp dụng rộng rãi vào đời sống bách tính, tạo ra những điều gần như thần tích. Khi Tần Mục nhận định rằng dù có loạn lạc, Duyên Khang Quốc sẽ sớm cường thịnh trở lại, thì thiếu niên tổ sư liền hỏi ý kiến của hắn về việc tông phái và quốc gia cái nào có tương lai hơn. Câu hỏi này khiến Tần Mục có chút suy tư, nhưng rồi hắn khẳng định Duyên Khang Quốc chính là môn phái lớn nhất trên đời này và các môn phái khác chỉ là tiểu học đại học của quốc gia mà thôi. Ở phía đối diện, thiếu niên tổ sư lại bất ngờ đề cập đến tình hình thiên hạ đại loạn và việc quốc sư Duyên Khang bị trọng thương. Ông cho rằng Duyên Khang Quốc đang đứng trước nguy cơ diệt vong. Tuy nhiên, Tần Mục vẫn giữ vững quan điểm của mình. Hắn nói rằng đó chỉ là chiêu vờ tha để bắt thật của quốc sư, nhằm một lưới bắt hết thế lực phản đối. Nghe một lời này, thiếu niên tổ sư gật đầu ngầm xác nhận, nhưng ông cũng bổ sung thêm rằng quốc sư Duyên Khang thực sự bị thương nặng, hoàn toàn không phải là khổ nhục kế. Ông tiết lộ quốc sư bị 3 lão quái vật cùng thời với ông liên thủ đánh trọng thương. Dù vậy, quốc sư vẫn tương kế tựu kế để dẫn dụ những kẻ phản đối ra mặt. Điều này khiến Tần Mục không khỏi thất kinh. Hai người vừa đi vừa nói chuyện, lúc này đã đến bên cạnh bờ hồ. Thiếu niên tổ sư hỏi Tần Mục đánh giá thế nào về quốc sư Duyên Khang. Tần Mục không ngần ngại khẳng định quốc sư là hùng kiệt trong loài người, lòng dạ rộng rãi, tài năng khoáng thế. Câu trả lời của hắn khiến sư tổ khẽ mỉm cười. Ông tiết lộ từng muốn thu quốc sư làm đệ tử, nhưng tài học của quốc sư đã mơ hồ có xu thế vượt qua ông. Tiếp theo, thiếu niên tổ sư tiếp tục thử thách Tần Mục bằng cách hỏi về hướng đi của thánh giáo trong bối cảnh Duyên Khang Quốc hùng mạnh. Tần Mục nghiêm túc đưa ra hai con đường. Một là biến giáo ta thành quốc gia, tuy nhiên con đường này cực kỳ gian nan vì thánh giáo đã đặt chân vào bách tính phố phường của Duyên Khang, việc rời đi sẽ phá hủy căn cơ. Ở bên cạnh, thiếu niên tổ sư cũng đồng tình rằng con đường này không khả thi. Lúc bấy giờ, Tần Mục nói tiếp, con đường thứ hai đó là để thánh giáo phụ thuộc Duyên Khang Quốc. Nghe vậy, sắc mặt thiếu niên tổ sư hơi thay đổi, ông cười lạnh nói: "Ngươi làm giáo chủ chính là muốn để thánh giáo ta diệt giáo ư? Ngươi thật là to gan, ta muốn lấy đầu ngươi." Tần Mục làm ra bộ dáng né tránh, rồi nghiêm túc giải thích rằng giáo lý của thánh giáo có sự tương đồng với hành vi của quốc sư Duyên Khang. Nếu thánh giáo phụ thuộc Duyên Khang, không những không suy tàn mà còn có thể phát triển. Không chỉ nói suông, hắn cũng chỉ ra tai hại rất lớn của hệ thống tiểu học, đại học và thái học do quốc sư Duyên Khang xây dựng. Trong Thái học viện chỉ có một thành là sĩ tử Hàn môn. Theo suy đoán của hắn, 200 năm sau, quan viên trong thiên hạ sẽ đều xuất thân từ Thái học viện và đệ tử Hàn môn trong Thái học viện trăm người không một. Khi đó, đệ tử Hàn môn vẫn suốt đời nghèo khó, mà con cháu phú quý thì vẫn suốt đời phú quý, oán than tích lũy qua tháng ngày, tất cả sẽ bùng phát. Thế gia phú quý sẽ nhân cơ hội lật đổ triều đình, và đó sẽ là thời điểm thánh giáo ta thống nhất thiên hạ. Nghe xong một lời này, thiếu niên tổ sư mặc dù cười lạnh, nhưng sau đó cũng thẳng thắn thừa nhận ông từng có ý niệm phụ thuộc. Ông nói rằng ông muốn bất chi bất giác biến Duyên Khang Quốc trở thành thánh giáo. Nếu Duyên Khang Quốc làm được đạo thánh nhân thì Duyên Khang Quốc chính là thiên thánh giáo. Tuy nhiên, ông cho rằng quốc sư và cả ông đều không làm được đạo thánh nhân hoàn chỉnh, nên ông đã thất bại. Chính vì thế, ông liền giao trọng trách này cho Tần Mục và hứa sẽ tọa trấn mấy năm để support cho hắn. Tần Mục lúc bấy giờ liền bày tỏ sự lo lắng về việc tiếp quản thánh giáo khi bản thân vẫn ở cảnh giới ngũ diệu thần tàng, hắn lo sợ kẻ dưới khó mà phục tùng. Thế nhưng, thiếu niên tổ sư lập tức trấn an rằng thánh giáo khá phân tán, ông quả quyết lên tiếng, khi ta còn sống không ai dám động đến ngươi, quốc sư Duyên Khang cũng không dám động đến ngươi. Tần Mục nghe vậy thì thử dò xét hỏi, quốc sư Duyên Khang hẳn là muốn khống chế thánh giáo ta, có đúng không? Ở phía đối diện, thanh âm rất nhanh vang lên đáp, đương nhiên là hắn muốn, thế nhưng ngươi có thể làm cho hắn yên tâm. Ngươi phải hiểu, tuổi ngươi còn nhỏ, tu vi lại thấp, trong mắt hắn ngươi chẳng là gì cả, hắn sẽ cho rằng có thể dễ dàng thao túng ngươi. Nếu hắn có thể làm được đạo thánh nhân thì để hắn thao túng ngươi, thao túng cả thánh giáo cũng không sao, nhưng nếu hắn không làm được thì ngươi thay vào đó. Ông nói với vẻ thản nhiên như thể đang nhắc đến một chuyện vặt, trong khi điều đó thực chất lại là đại sự, có thể làm thay đổi cả triều đại. Đến đây thì cũng hết tập 42 mục thần ký. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút Pro để cập nhật nhanh nhất nội dung tiếp theo nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.